Nước Mỹ chúng ta biết đó là siêu cường kinh tế số 1 thế giới, nhưng thật bất ngờ, nước Mỹ lại chẳng có nổi một tuyến đường sắt cao tốc đúng nghĩa nào. Trong khi đó, Việt Nam ta, một nước đang phát triển với GDP chưa đầy 500 tỷ đô la Mỹ, lại đang dồn toàn lực cho dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ. Tại sao Mỹ giàu mà lại không làm đường sắt cao tốc, trong khi Việt Nam chúng ta thì lại đang rất quyết tâm thực hiện điều này? Đây không chỉ là câu chuyện của tiền mà còn là câu chuyện của cả địa lý nữa. Mỹ là nền kinh tế số 1 thế giới với những thành phố như là New York, Los Angeles hay là Chicago. Nếu bạn muốn đi tàu từ Los Angeles đến San Francisco cách nhau 600 km thì bạn sẽ mất nửa ngày với Amtrak, công ty đường sắt quốc gia của Mỹ. Thời gian này thì chậm hơn cả lái ô tô ở trên cao tốc và đắt hơn ở trên máy bay. Một chuyến bay nội địa chỉ mất 1 tiếng rưỡi, vé có khi còn chưa đến 50 đô. Đây chính là một trong những lý do đường sắt ở Mỹ, đặc biệt là đường sắt cao tốc gần như không tồn tại. Một ví dụ rất điển hình. Đường sắt cao tốc đã bị kẹt giữa văn hóa xe ô tô cá nhân, hàng không giá rẻ và những rào cản cả về địa lý của nước Mỹ. Trước đây vào thế kỷ 19, đường sắt từng là mạch máu của nước Mỹ. Năm 1869 thì tuyến đường sắt xuyên lục địa hoàn thành, nối bờ đông và bờ tây của nước Mỹ, giúp vận chuyển hàng hóa, vận chuyển con người và cả giấc mơ mở rộng miền Tây. Những con tàu hơi nước từng là biểu tượng của sự tiến bộ tại nước Mỹ, đưa nông sản đến cảng, chở những người công nhân đến nhà máy. Nhưng từ giữa thế kỷ 20, mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn. Đạo luật xa lộ liên bang vào năm 1956 của nước Mỹ đã đầu tư khoảng 425 tỷ đô la Mỹ tính theo thời giá hiện nay để xây 66.000 km đường cao tốc liên bang, tức là gấp 1,5 vòng trái đất. Xe ô tô cá nhân tại nước Mỹ bùng nổ, với những hãng như là General Motors hay là Ford sản xuất hàng triệu chiếc sedan rồi là SUV mỗi năm. Những công ty dầu mỏ như là Standard Oil và ngành xe ô tô cá nhân thậm chí còn vận động tháo dỡ hệ thống xe điện hay là đường sắt đô thị ở nhiều thành phố để người dân lệ thuộc vào xe ô tô cá nhân. Cùng lúc, hàng không giá rẻ của nước Mỹ cũng cất cánh. Những hãng hàng không của nước Mỹ cung cấp vé rẻ bay khắp nước Mỹ với tốc độ và sự tiện lợi mà tàu không thể sánh được. Kết quả là công ty đường sắt quốc gia của nước Mỹ được thành lập vào năm 1971 để cứu vãn vận tải hành khách. Công ty này hiện đang vận hành khoảng hơn 33.000 km đường sắt, phục vụ 30 triệu hành khách mỗi năm. Nghe thì đông, nhưng so với 700 triệu chuyến bay nội địa, nó chỉ là một con số rất nhỏ. Đường sắt ở Mỹ cũng không chở người mà chủ yếu là chở hàng. Những công ty chở hàng của Mỹ kiếm hàng tỷ đô la Mỹ từ vận chuyển than, ngũ cốc, container và nó chiếm đến 40% tổng vận tải hàng hóa của nước này. Còn vận tải hành khách nó chỉ giống như một dịch vụ công, sống nhờ trợ cấp 2,4 tỷ đô la Mỹ mỗi năm từ chính phủ và không có đủ sức cạnh tranh. Tàu ở Mỹ thì tốc độ cũng chỉ từ 80 cho đến 120 km/h do đường ray ở Mỹ cũng đã cũ, nhiều đoạn xuống cấp và phải thường nhường đường cho tàu hàng. Tuyến được coi là gần cao tốc nhất, đó là tuyến nối Boston và New York cũng như Washington DC, dài tổng cộng là hơn 700 km, tốc độ tối đa 240 km/h. Nhưng vì đường ray cong, nhiều ga dừng và chia sẻ với tàu hàng nên tốc độ trung bình thực tế chỉ đạt 130 km/h. Thế là một chuyến tàu từ New York đến Washington sẽ mất gần 3 tiếng, trong khi đi máy bay chỉ mất 1 tiếng, lái xe thì mất 4 tiếng. Kết quả là hành khách sẽ chọn máy bay hoặc là tự lái xe vì vừa nhanh, vừa rẻ lại vừa tiện. Mỹ thực tế không có tuyến đường sắt cao tốc đúng nghĩa nào, tức là tàu chạy trên 250 km/h theo tiêu chuẩn quốc tế. Dự án đáng chú ý nhất đó là cao tốc California nối San Francisco và Los Angeles, dài 800 km, được phê duyệt vào năm 2008 và dự kiến hoàn thành vào năm 2029. Nhưng chi phí ban đầu từ 33 tỷ đô đến năm nay đã đội lên 100 tỷ đô mà mới chỉ xây được có 270 km. Dự án bị chậm bởi vì đất đai tư nhân ở Mỹ thì rất là đắt đỏ, luật môi trường khắt khe và tranh cãi giữa bang, liên bang và địa phương. Nhiều người dân phản đối vì họ sợ mất đất, họ sợ tiếng ồn và họ sợ chi phí cao. Một số ý kiến thậm chí còn gọi dự án này là con voi trắng, tức là một dự án tốn kém nhưng lại rất vô dụng. Những dự án khác thì cũng không khá hơn, ví dụ như là đường sắt cao tốc Texas nối Dallas và Houston, dài 380 km do tư nhân đầu tư với công nghệ của Nhật Bản, khởi động từ năm 2014 nhưng đến nay vẫn chưa xây được bất kỳ km nào. Lý do là bởi vì không thu hồi được đất. Hay là dự án nối Las Vegas và Los Angeles, dài 350 km, được kỳ vọng là tuyến cao tốc của nước Mỹ với tốc độ được thiết kế là 320 km/h. Nhưng tiến độ cũng rất chậm, dự kiến đến năm 2028 mới xong. Tất cả đều cho thấy
nước Mỹ có thừa tiền, có thừa công nghệ nhưng họ thiếu quyết tâm và thiếu sự phối hợp. Bởi vì nước Mỹ là một quốc gia rộng đến khoảng 9,8 triệu km vuông, dân số là khoảng 340 triệu người, nhưng mà dân số này thì lại phân bố không đều. Những thành phố lớn như là New York, Los Angeles hay là Chicago cách nhau cả ngàn cây. Đường sắt cao tốc thì chỉ hiệu quả ở những cự ly ngắn, ví dụ như là quãng từ 200 cho đến 800 km, cùng lắm là trên 1.000 km một chút. Nhưng ở Mỹ, giả sử từ Los Angeles cho đến New York, khoảng cách đã là 4.500 km, bay mất 5 tiếng. Còn nếu mà đi tàu cao tốc thì cũng phải mất từ 15 cho đến 20 tiếng, rõ ràng là không thể cạnh tranh với máy bay. Hay ở vùng Đông Bắc là khu vực duy nhất có mật độ dân cư cao, nhưng ngay cả ở đây, xe ô tô cá nhân và máy bay vẫn rất thống trị. Văn hóa ở Mỹ cũng là rào cản. Người Mỹ thì thích tự do, họ thích lái xe ô tô của mình, dừng đâu tùy ý. Lúc này, nước Mỹ có gần 300 triệu xe cá nhân. Trung bình mỗi hộ gia đình ở nước Mỹ sẽ có khoảng 2 chiếc xe. Xa lộ liên bang của Mỹ với 6 cho đến 8 làn xe, trạm xăng đầy đủ, nhà hàng ở mọi nơi, khiến xe ô tô cá nhân trở thành lựa chọn tối ưu, cứ lên xe vi vu cho sướng. Hàng không giá rẻ cũng củng cố luận điểm là đường sắt cao tốc sẽ không có chỗ đứng, với 2,9 triệu chuyến bay chỉ tính riêng trong nước Mỹ mỗi ngày. Đường sắt cao tốc thế là dù nhanh lại không thể thay đổi thói quen này. Nước Mỹ cũng không thiếu tiền nhưng tư duy kinh tế ưu tiên lợi nhuận ngắn hạn. Xây đường sắt cao tốc thì rất tốn tiền, tốn khoảng từ 50 cho đến 100 triệu đô mỗi km, rồi lại mất đến hàng thập kỷ và lợi nhuận chưa biết như thế nào. Nước Mỹ lại có nhiều đảng phái thường xuyên nảy sinh những tranh cãi, thế nên họ không mặn mà. Còn tư nhân thì thà đầu tư vào những xe tự lái như là Tesla hay là Hyperloop, còn hơn là đầu tư vào đường sắt cao tốc. Hãy nhìn sang Trung Quốc. Trung Quốc đầu tư 1,3 nghìn tỷ đô vào đường sắt cao tốc từ năm 2003 đến năm 2023, chấp nhận lỗ ban đầu để kích thích kinh tế, kết nối thành phố, thúc đẩy du lịch, thương mại. Còn Mỹ thì không có chiến lược tương tự. Chính trị Mỹ thì cũng cản trở. Hệ thống phân quyền khiến liên bang, bang và địa phương thường bất đồng. Những dự án lớn như là đường sắt cao tốc thì cần một sự đồng thuận lớn. Nhưng Đảng Cộng hòa thường phản đối chi tiêu công, gọi đó là lãng phí. Trong khi đó, Trung Quốc có hệ thống tập trung, có thể đưa ra quyết định rất nhanh. Xây 46.000 km đường sắt cao tốc chỉ trong vòng 2 thập kỷ. Mỹ dù giàu có hơn vẫn phải đứng im. Đến đây thì có lẽ các bạn cũng dần hiểu tại sao Mỹ không thể xây dựng đường sắt cao tốc, còn Việt Nam thì lại quyết tâm xây dựng. Việt Nam ta là một đất nước đang phát triển với dân số 100 triệu người. GDP vào năm 2024 là hơn 470 tỷ đô la Mỹ. Hệ thống đường sắt hiện tại thì đã già nua chậm chạp, nhưng dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam trị giá hơn 60 tỷ đô la Mỹ đang cho thấy một tham vọng lớn. Việt Nam không chỉ muốn hiện đại hóa giao thông mà còn muốn tự chủ công nghệ, kết nối đất nước và cạnh tranh với những đất nước trong khu vực như là Thái Lan và Malaysia. Nói về hệ thống đường sắt cũ thì Việt Nam chủ yếu vẫn chỉ có tuyến thống nhất, tuyến Hà Nội chạy thành phố Hồ Chí Minh, khổ 1 mét từ thời Pháp xây dựng, khác với khổ chuẩn 1,435 mét của cao tốc hiện đại. Tàu thống nhất cũng chạy rất chậm, mất 1 ngày rưỡi để đi hết tuyến và dừng ở rất nhiều ga. Mỗi năm, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam phục vụ 10 triệu hành khách và 4 triệu tấn hàng, nhưng chỉ chiếm 1% thị phần vận tải hành khách và 2% hàng hóa. Xe khách, xe máy, xe ô tô cá nhân và hàng không giá rẻ đã lấy hết khách rồi. Đi tàu thống nhất thì đúng là một trải nghiệm độc đáo, được ngắm đồng lúa, được ngắm đèo Hải Vân, được ngắm rừng, được ngắm biển, nhưng mà sự chậm chạp khiến nó không hấp dẫn. Một vé tàu mềm điều hòa thì cũng tương đương với vé máy bay giá rẻ. Tàu cuối cùng chỉ phù hợp cho những người thích hoài cổ, những người thích chở hàng giá rẻ hoặc phục vụ những tuyến ngắn, ví dụ như là Hà Nội Lào Cai hay là thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết. Thế là đường sắt truyền thống đang dần mất sức sống trong thời đại mới. Việt Nam nhìn thấy vấn đề và cần phải thay đổi. Việt Nam cần đường sắt nhưng phải là đường sắt cao tốc. Chi tiết về đường sắt cao tốc Bắc Nam các bạn có thể xem ở những video khác, mình đã làm rất kỹ trên kênh Hải Thanh Story rồi. Tuyến đường này sẽ đi qua địa hình đa dạng từ vùng đồng bằng sông Hồng, duyên hải miền Trung cho đến đồng bằng sông Cửu Long. Việt Nam dự kiến xây dựng cầu cạn, mặt đất và cả hầm để giảm chi phí giải phóng mặt bằng và thích nghi địa hình đa dạng. Và quả thật là địa lý Việt Nam chúng ta tưởng là khó nhưng cũng có những yếu tố thuận lợi cho đường sắt cao tốc. Việt Nam có địa hình dài và hẹp với trục Bắc Nam hơn 1.500 km. Dân số 100 triệu người thì tập trung dọc theo tuyến này. Những thành phố lớn như là Hà Nội, Huế, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh cách nhau khoảng chừng từ 200 cho đến 800 km, rất lý tưởng cho đường sắt cao tốc. Mật độ dân cư cũng cao, mật độ dân cư trung bình ở Việt Nam gấp khoảng 8 lần nước Mỹ, tạo nhu cầu di chuyển lớn. Hiện nay thì đường bộ lại đang quá tải và gây ùn tắc giao thông, rồi là nhiều tai nạn giao thông. Hàng không Việt Nam dù phát triển nhưng không hiệu quả ở cự ly ngắn, tức là khoảng dưới 500 km,
do chi phí cao và thời gian chờ làm thủ tục cộng dồn vào thì cũng tương đối là dài. Vậy là đường sắt cao tốc chiếm ưu thế ở cự ly trung bình. Ví dụ như là Hà Nội, Đà Nẵng khoảng gần 800 km thì đi mất 3 tiếng. Thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang hơn 400 km đi mất 1 tiếng rưỡi. Từ đó dễ dàng thúc đẩy du lịch, dễ dàng thúc đẩy thương mại. Với hơn 20 ga, tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam không chỉ kết nối những địa điểm du lịch, kết nối những nơi nổi tiếng mà còn kết nối những vùng kinh tế trọng điểm của cả nước. Dự án Bắc Nam cũng dự kiến đóng góp khoảng gần 1% GDP mỗi năm trong giai đoạn xây dựng, tạo ra khoảng 2,1 triệu việc làm trực tiếp và gián tiếp. Những doanh nghiệp Việt Nam sẽ tham gia thúc đẩy những ngành như là thép, cơ khí và xây dựng. Việt Nam học từ Trung Quốc, nơi đường sắt cao tốc tăng trưởng kinh tế bằng cách kết nối những thành phố, tạo hành lang kinh tế và thúc đẩy du lịch. Trung Quốc có đến 1,5 tỷ lượt khách nội địa trung bình mỗi năm. Nhưng nguồn vốn là một thách thức lớn. Song Việt Nam khẳng định không phụ thuộc vào các khoản vay có ràng buộc như từ Trung Quốc để tránh lặp lại những bài học như từ Cát Linh Hà Đông. Nếu thành công thì dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ đưa Việt Nam lên bản đồ những quốc gia hiện đại, cạnh tranh với Thái Lan với tuyến cao tốc Bangkok Chiang Mai hay Malaysia với tuyến cao tốc nối từ Kuala Lumpur đến thẳng Singapore. Và cũng khác với Mỹ, Việt Nam có sự đồng thuận từ trên xuống dưới. Việt Nam coi dự án này là chiến lược quốc gia với khẩu hiệu là tự lực tự cường. Trung Quốc đã từng xây 46.000 km đường sắt cao tốc trong 2 thập kỷ nhờ hệ thống tập trung. Việt Nam cũng học cách triển khai nhưng với dấu ấn riêng, tự chủ công nghệ, minh bạch quản lý. Những bài học từ Nhật Bản với hệ thống Shinkansen, từ Đức với hệ thống ICE và từ Pháp với hệ thống TGV đã được nghiên cứu kỹ lưỡng. Nhìn để thấy, Mỹ và Việt Nam đại diện cho hai cách tiếp cận hoàn toàn khác. Mỹ rất nhiều tiền, có tiềm lực kinh tế khổng lồ, có công nghệ tiên tiến. Nhưng Mỹ thường tư duy theo kiểu ngắn hạn, hệ thống phân quyền phức tạp và văn hóa thì vẫn ưu tiên xe ô tô cá nhân và hàng không. Thực tế thì xe ô tô cá nhân và hàng không lại rất thuận tiện để di chuyển ở nước Mỹ. Địa lý của nước Mỹ thì thưa thớt dân cư, khoảng cách xa giữa những thành phố và thị trường hàng không giá rẻ khiến đường sắt cao tốc thường kém hấp dẫn. Thế là những dự án đường sắt cao tốc của nước Mỹ cho thấy tiềm năng, nhưng sự thiếu dẫn dắt từ chính phủ và sự thiếu đồng thuận chính trị khiến nó vẫn cứ nằm lay lắt. Việt Nam, dù kinh tế nhỏ hơn Mỹ hàng chục lần, lại có địa lý lý tưởng, đó là trục Bắc Nam dài, dân cư tập trung, cự ly trung bình. Rồi chúng ta có quyết tâm mạnh mẽ và sự thống nhất từ chính quyền cho đến địa phương, giúp dự án Bắc Nam tiến nhanh. Đường sắt cao tốc không chỉ là giao thông mà là cơ hội để hiện đại hóa đất nước, để tự chủ công nghệ và cạnh tranh ở trong khu vực. Nhưng những thách thức về vốn, giải phóng mặt bằng và năng lực quản lý đòi hỏi Việt Nam cũng cần phải rất cẩn trọng. Nếu Mỹ học được sự quyết tâm của Việt Nam, có lẽ những dự án đường sắt cao tốc của nước Mỹ đã sớm hoàn thành. Và câu chuyện này cũng cho thấy không phải tiền hay công nghệ mà là tầm nhìn và sự đồng lòng mới quyết định việc một quốc gia có thể biến giấc mơ trở thành hiện thực hay không. Còn bạn nghĩ sao? Tại sao nước Mỹ lại không xây đường sắt cao tốc nhỉ? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.